Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Dojin Secret Love The Schoolboy and the Mailwoman 2005 của đạo diễn Frank Zuckerberg là một bộ phim tình cảm Đức tập trung vào mối quan hệ cấm đoán giữa Jacob, một cậu trai 17 tuổi, và Marie là một nữ bưu tá 37 tuổi sắp kết hôn. Câu chuyện khai thác sâu sắc về tình yêu và sự đau khổ khi hai người từ hai thế giới khác nhau, cả về tuổi tác lẫn tầng lớp xã hội, bị cuốn vào một mối tình đầy thử thách. Phim có sự tham gia của các diễn viên Copcho Oman, Marie Baumer, Walton Wilkie Moring, và sau đây là nội dung cốt truyện chính của bộ phim. Bộ phim bắt đầu bằng việc giới thiệu Jacob, một thiếu niên 17 tuổi đang chuẩn bị bước vào kỳ thi cuối cấp. Là một học sinh giỏi nhưng rụt rè, Jacob có một cuộc sống khá yên bình trong một thị trấn nhỏ. Một ngày nọ, Jacob tình cờ gặp Marie, một nữ bưu tá 37 tuổi xinh đẹp, đang mắc kẹt trong một mối quan hệ không hạnh phúc. Marie dường như cũng đang đấu tranh với cảm giác trống rỗng và cô đơn trong cuộc tình với Peter Wonder, bạn trai của cô. Khi Jacob bắt đầu cảm thấy bị thu hút bởi Marie, cậu thấy rằng cô khác biệt hoàn toàn với những người khác mà cậu từng gặp. Họ dần quen biết và Jacob nhanh chóng say đắm người phụ nữ lớn tuổi, người mang lại cho cậu cảm giác tự do và khám phá mà cậu chưa từng trải nghiệm trước đây. Marie ban đầu có vẻ thận trọng, hiểu rõ rằng mối quan hệ với Jacob là không phù hợp về mặt xã hội và đạo đức. Tuy nhiên, khi cô dần thấy mình bị cuốn vào tình cảm đặc biệt mà Jacob dành cho mình, cô cũng bắt đầu cho phép bản thân bị thu hút bởi sự trẻ trung và sự ngây thơ của cậu. Những lần gặp gỡ của họ trở nên thường xuyên hơn và từ từ phát triển thành một mối quan hệ tình cảm đầy nguy hiểm và mạo hiểm. Những buổi hẹn hò bí mật, cuộc trò chuyện trong công viên hay tại các nơi kín đáo trong thị trấn trở thành các điểm nhấn cho mối tình của họ. Cả hai phải đối mặt với những áp lực từ xã hội khi họ biết rằng mối quan hệ của mình sẽ không bao giờ được chấp nhận. Jacob muốn trốn thoát khỏi cuộc sống gò bó và áp lực từ gia đình, trong khi Marie cảm thấy có lỗi với Peter và biết rằng chuyện tình này không thể kéo dài mãi mãi. Tình yêu của họ ngày càng trở nên phức tạp và căng thẳng. Marie bị giằng xé giữa cảm giác tội lỗi và tình yêu mà cô đã phát triển cho Jacob. Cô cũng phải đối mặt với những nghi ngờ của Peter khi anh dần nhận ra sự thay đổi của cô, khiến cô phải đối mặt với những quyết định khó khăn về tương lai của mình. Cuối cùng, cô quyết định chấm dứt mối tình sai trái với Jacob để kết hôn với Peter, trong khi Jacob cuối cùng cũng suy nghĩ thông suốt và thoải mái buông bỏ. Secret Love không chỉ là một câu chuyện tình yêu, mà còn là một câu chuyện về sự trưởng thành, những mất mát và sự phức tạp của tình cảm con người khi phải đối mặt với những chuẩn mực xã hội và đạo đức. Mối quan hệ giữa Jacob và Marie trong bộ phim là một mối tình phức tạp, vượt qua ranh giới tuổi tác, xã hội và đạo đức, phản ánh những khía cạnh sâu xa của con người khi họ tìm kiếm sự kết nối và ý nghĩa trong cuộc sống. Jacob là một thiếu niên đang ở độ tuổi băn khoăn về ý nghĩa và mục đích sống. Cậu cảm thấy cô đơn và lạc lõng trong gia đình cũng như trong trường học, nơi cậu dường như không tìm thấy ai có thể hiểu hoặc chấp nhận con người thật của mình. Marie xuất hiện như một hình mẫu khác biệt và đặc biệt trong mắt cậu. Sự trưởng thành và sự dịu dàng của cô đã thu hút Jacob, người đang tìm kiếm sự an ổn và một người có thể hiểu mình. Ở chiều ngược lại, Marie cũng trải qua sự cô đơn trong cuộc sống của mình. Là một người phụ nữ đang mắc kẹt trong một cuộc sống trước hôn nhân thiếu tình cảm, Marie không tìm thấy sự kết nối cảm xúc với chồng sắp cưới. Sự trẻ trung và lòng chân thành của Jacob tạo cho Marie cảm giác mới mẻ và khác biệt so với những gì cô đang trải qua. Và mối tình này mang lại cho cô một lối thoát tạm thời khỏi cuộc sống nhàm chán. Mối tình này trở thành thử thách về niềm tin và sự trung thực của mỗi nhân vật. Jacob bị lôi cuốn bởi một mối quan hệ cấm đoán, phần nào muốn nổi loạn và khẳng định bản thân qua cách chống lại sự kỳ vọng của xã hội và gia đình. Marie, trong khi biết rằng mối quan hệ này là nguy hiểm và có thể gây tổn thương cho cả hai, vẫn cảm thấy khó lòng cưỡng lại, vì đây là lối thoát duy nhất giúp cô trốn tránh hiện thực. Đối với Jacob, mối quan hệ với Marie là bước chuyển mình quan trọng trong quá trình trưởng thành. Nó dạy cho cậu biết về sự phức tạp của tình yêu, về nỗi đau khi yêu một người mà cậu không thể có được trọn vẹn, và về những hậu quả của những quyết định trái lương tâm. Jacob buộc phải đối mặt với những hệ lụy không lường trước, và điều này góp phần làm cậu trưởng thành và hiểu biết hơn về cuộc sống. Marie cũng được học những bài học quan trọng từ mối quan hệ này. Cô dần nhận ra rằng tình yêu không thể là một sự trốn thoát khỏi hiện thực, và rằng đôi khi yêu thương một người,
đồng nghĩa với việc phải buông bỏ để không gây tổn thương cho cả hai. Cuối cùng, Marie nhận thức được rằng cô cần đối mặt với những vấn đề trong cuộc sống của mình thay vì tìm kiếm sự an ủi từ một mối quan hệ tạm bợ với Jacob. Diễn xuất của các diễn viên chính trong Secret Love, The Cool Boy and the Male Woman là một điểm sáng giúp bộ phim gây ấn tượng sâu sắc về mặt cảm xúc và tâm lý của nhân vật. Kurt Ullman đảm nhận vai Jacob, một thiếu niên 17 tuổi, và anh đã thể hiện nhân vật này với sự nhạy cảm và chân thật đến ấn tượng. Là một diễn viên trẻ vào thời điểm đó, Ullman thành công trong việc tái hiện những cảm xúc phức tạp của Jacob, từ sự ngây thơ, niềm đam mê cuồng nhiệt của tình yêu đến nỗi đau chia ly. Điểm nổi bật trong diễn xuất của Ullman là khả năng diễn tả những cảm xúc tinh tế thông qua ánh mắt và ngôn ngữ cơ thể khi đối diện với Marie. Ánh mắt và cử chỉ của Jacob bộc lộ rõ sự khao khát, ngưỡng mộ và tình cảm mãnh liệt mà cậu dành cho cô. Đồng thời khi tình yêu của cậu gặp phải sự ngăn cản từ gia đình và xã hội, Ullman thể hiện thành công nỗi đau và sự giằng xé của Jacob, khiến khán giả dễ đồng cảm với những cảm xúc của cậu. Nhìn chung, Ullman đã thổi hồn vào nhân vật Jacob, làm nổi bật lên sự ngây thơ, cuồng nhiệt, nhưng cũng dễ tổn thương của cậu trong mối quan hệ với Marie. Marie Baumer trong vai Marie nổi bật với diễn xuất sâu sắc và tinh tế, đưa khán giả vào những giằng xé và mâu thuẫn của một người phụ nữ trưởng thành, đang mắc kẹt giữa trách nhiệm và sự quyến rũ của tình cảm không mong muốn. Baumer đã khéo léo xây dựng nhân vật Marie vừa cứng rắn vừa yếu đuối, với vẻ ngoài là một người phụ nữ kiên cường, nhưng bên trong lại chất chứa những mong ước thầm kín. Cách cô thể hiện sự mâu thuẫn nội tâm đã làm tăng thêm chiều sâu cho nhân vật và tạo nên sự chân thật đầy lôi cuốn. Walton Wilkie Moring trong vai Peter Warner, chồng chơi cưới của Marie, mang đến hình ảnh đối lập hoàn hảo với Jacob. Nhân vật của anh thể hiện rõ sự trưởng thành, nghiêm túc và đầy trách nhiệm. Dù không có nhiều thời lượng trên màn ảnh như hai nhân vật chính, Moring vẫn kịp thời tạo nên dấu ấn, nhờ sự thể hiện chân thực cảm giác bối rối và bị tổn thương khi nhận ra mối quan hệ của bạn gái mình. Moring bổ sung vào bức tranh tổng thể của phim, giúp khai thác thêm về những phức tạp của mối quan hệ yêu đương trong tình huống đặc biệt này. Nhìn chung, diễn xuất của các diễn viên mang lại chiều sâu cảm xúc và làm nổi bật sự phức tạp trong mối quan hệ giữa hai nhân vật chính. Với khả năng diễn xuất chân thật và tinh tế, họ đã làm cho câu chuyện tình yêu cấm đoán giữa Jacob và Marie trở nên dễ cảm nhận và chân thực hơn đối với khán giả. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.